Một người đàn ông đến trung tâm thương mại và phát hiện chuyện lạ. Anh ta thấy chiến hữu của mình đang thân mật với một cô gái khác. Nhưng khi chiến hữu đó nhìn thấy anh, lập tức bỏ chạy. Hôm ấy, Phó Hoài Nghĩa rủ Dịch Vân Thạc đi dạo trung tâm thương mại. Vô tình gặp Lục Giang Đình. Lục Giang Đình đang bế một bé trai. Ba người trò chuyện rôm rả, nhìn cứ như một gia đình nhỏ. Khi hai nhóm chạm mặt, nụ cười trên mặt mọi người vụt tắt. Thật trùng hợp, các bạn cũng đi dạo à? Lục Giang Đình khẽ một tiếng, rồi mặt tối sầm, bế Vương Thần rời đi. Đừng để ý nhé. Giang Đình vốn ít nói. Nói xong, Phương Tình vội chạy theo. Cái cớ này tìm. Ít nói kiểu gì nổi. Chúng tôi mà không biết sao nổi. Lục Giang Đình chắc ghét chúng ta lắm rồi. Kệ đi. Sau đó, Phó Hoài Nghĩa vào cửa hàng, nhờ nhân viên gợi ý vài món quà tặng. Thực phẩm bổ dưỡng, đồ hộp, sữa mạch nha. Lâm Ngọc Giao đang ốm. Anh muốn bồi bổ cho cậu ấy. Hai người rời trung tâm thương mại, xách theo hai túi to. Nhiều thế này, chắc không phải toàn để tặng đâu ha. Sao, muốn ăn à? Ý tôi là, Tiểu Lâm nhìn là biết ăn không nhiều. Cậu ấy chắc không dùng hết đâu. Để lâu, hết hạn thì tiếc lắm. Liên quan gì đến anh? Lãng phí là đáng trách mà. Cậu ấy không ăn hết thì còn tôi, anh là cái gì? Đồ tặng người ta. Anh ăn thì đúng là mặt dày. Không phải anh nói lãng phí đáng trách sao? Nói vậy mà không cho tôi ăn. Kết quả, Phó Hoài Nghĩa vẫn lấy hai hộp đồ đưa Dịch Vân Thạc. Bảo biết anh thích món này, nên đã mua sẵn hai hộp. Xong rồi, anh về đơn vị được chưa? Gì cơ, đuổi tôi đi vậy luôn à? Chứ sao, anh còn muốn làm gì nữa? Sau đó, Phó Hoài Nghĩa xách đống đồ, đưa lên lầu cho Lâm Ngọc Giao. Mua cho cậu ít đồ đây. Tối tăng ca đói thì ăn chút lót dạ. Nhiều thế này. Thật tuyệt. Cậu đã nhận của tôi bao nhiêu thứ rồi. Đừng lãng phí nữa. Cậu ấy vẫn khách sáo thế, làm Phó Hoài Nghĩa khó chịu. Đưa cậu thì sao gọi, lãng phí được, Giao Giao. Đừng từ chối tôi. Phó Hoài Nghĩa lúng túng chẳng biết làm sao. Vội quay mặt đi. Không dám nhìn cậu ấy. À đúng rồi, tôi vừa thấy Lục Giang Đình và Phương Tình. Họ dẫn Vương Thần đi dạo phố. Trông cứ như gia đình nhỏ. Tốt thật, nếu họ đến được với nhau. Là cái kết đẹp cho mọi người. Giờ Lục Giang Đình cũng có người trong lòng rồi. Giao Giao, cậu nghĩ về tôi thế nào? Cậu thích gì ở tôi? Câu hỏi này làm Phó Hoài Nghĩa bối rối. Ban đầu giữa chúng ta có chút hiểu lầm. Chưa rõ ràng, tôi đã lỡ làm tổn thương bố mẹ cậu. Tôi rất xin lỗi. Rồi sao? Nên lúc đầu tôi chỉ muốn bù đắp, muốn giúp đỡ các cậu. Nhưng lúc ở bệnh viện, mẹ cậu ném tiền vào tôi, rồi kéo cậu đi mất. Chẳng bù đắp được. Tôi cứ canh cánh trong lòng. Tôi là kiểu người cố chấp vậy đấy. Nên cậu muốn bù đắp bằng cách khác. Đúng vậy, lúc đó tôi nghĩ thế. Thật không? Thật mà, ban đầu tôi hoàn toàn không có ý gì khác. Được rồi, vậy cậu bắt đầu thích tôi từ khi nào? Phó Hoài Nghĩa bật chế độ siêu trí nhớ, nhanh chóng lục lại ký ức, những khoảnh khắc giữa hai người. Sợ nhớ sót chi tiết nào, từ lúc cậu làm ở chỗ chị họ tôi. Mỗi lần cậu gợi ý sách cho tôi, đều đúng gu tôi lắm. Tôi lúc đó đã nghĩ, sao cậu hiểu tôi thế nhỉ? Còn hiểu hơn cả chính tôi. Chỉ vì vậy thôi à? Đúng vậy, từ đó tôi để ý cậu nhiều hơn. Cậu không biết đâu, từ nhỏ đến lớn chưa ai hiểu tôi cả. Cậu là người duy nhất đoán được. Cảm giác ấy kỳ diệu lắm. Như thể tôi tìm được nửa còn lại của mình. Lâm Ngọc Giao ngẩn ra. Từ đó tôi bắt đầu để ý cậu. Càng nhìn càng thấy, cậu đúng là nửa còn lại tôi đánh mất. Lâm Ngọc Giao vẫn ngây người nhìn anh. Vậy cậu nghĩ chúng ta có thể đi đến đâu không? Lâm Ngọc Giao luôn cảm thấy thiếu gì đó. Giờ nghĩ lại, chắc là gia cảnh. Nhà Phó Hoài Nghĩa có điều kiện tốt, nên Lâm Ngọc Giao nghĩ giữa họ khó có kết quả. Sao lại không có kết quả? Phó Hoài Nghĩa chẳng hiểu cậu ấy nói vậy là ý gì. Đợi thêm chút nhé. Hả? Tôi muốn công bằng chút. Ý gì vậy? Công bằng là sao?
Cái gì không công bằng? Đồng chí Lâm Ngọc Giao, cậu lo gì thì cứ nói với tôi. Khó khăn để tôi giải quyết. Tôi nói chúng ta có kết quả. Thì nhất định sẽ có. Đợi thêm chút. Lâm Ngọc Giao hiểu. Nếu một bên cho đi quá nhiều thì không công bằng. Người xưa nói cưới xin, phải môn đăng hộ đối mới đúng. Hôn nhân cần sức mới bền lâu. Với tình trạng hiện tại của tôi, vào gia đình nhà anh ấy, gặp họ hàng bạn bè sẽ tự thấy kém cỏi. Hay phải đợi Lục Giang Đình và Phương Tình cưới, anh ấy mới thật sự buông tay. Cũng được, chuyện này không vội. Cậu đừng áp lực nhé. Đợi thì đợi thêm chút vậy. Vậy đống đồ này cậu cứ giữ lấy nhé. Mấy thứ này đừng từ chối. Mua rồi, không trả lại được đâu. Thời gian không còn sớm, tôi xuống lầu đây. Cậu đừng làm việc quá sức. Nghỉ ngơi sớm nhé. Anh sợ cậu ấy bắt mình mang đồ đi. Chạy vội như trốn nợ. Lâm Ngọc Giao cúi nhìn đống đồ. Lòng ngập cảm xúc khó tả. Có lẽ vì chưa từng được nhận thế này, nên cậu ấy thấy bất an. Ngẩn ngơ chẳng biết làm sao, thậm chí hơi sợ hãi. Hôm sau, Lâm Ngọc Giao đầy năng lượng đi làm. Ôi chà, biết tin vui gì mà. Vui thế này vậy? Không có gì đâu mà. Nhìn cậu cười tươi như hoa thế kia. Lâm Ngọc Giao ngại ngùng nhìn sang chỗ khác. Thấy sách của mình trên kệ. Sách tôi bán chạy. Tôi vui là phải rồi. Chắc không phải đâu. Đang nói thì, cậu ngẩng lên, thấy Phó Hoài Nghĩa ngoài cửa sổ. Thừa lúc Châu Tĩnh không để ý, cậu vội chạy ra ngoài, kéo anh sang một bên. Sao đứng ngoài cửa sổ mà không vào? Tôi không có việc gì, chỉ ghé xem chút thôi. À đúng rồi, mấy hôm nay cậu có nhận điện thoại của chị Nhạc Di không? Cậu chợt nhớ cuộc gọi của Phó Nhạc Di 3 ngày trước. Chị ấy bảo không tiện đi lại, đang ở nhà chồng dưỡng thai được 3 ngày. Không biết đã khỏe chưa? 3 ngày nay chẳng phải tôi đều ở với cậu sao? Thế cậu hỏi chú lớn chưa? Ý gì vậy? Có chuyện gì với anh ấy à? Phó Nhạc Di dặn tôi đừng nói. Với lại tôi cũng đã hứa với người ta. Tôi không biết thật. 3 ngày trước tôi nhận được điện thoại của anh ấy. Anh ấy dặn dò vài chuyện công việc. Tôi tiện thể hỏi xem bao giờ anh ấy về. Bảo anh ấy Nam Thành đã mát mẻ hơn rồi. Rồi anh ấy nói gần đây không tiện. Để vài ngày nữa. Phó Hoài Nghĩa cúi nhìn cậu ấy. Đã thấy có gì đó không ổn. Ừ, biết rồi. Lâu rồi tôi chưa thăm chú lớn. Xem ra phải ghé qua chú một chuyến. Lúc này, Châu Tĩnh trong tiệm sách gọi Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao vội chạy vào. Chị Châu, chị nhớ cuốn sổ lần trước không? Cho em xem chút. Cái mà sếp gọi dặn ấy. Ôi đợi chút. Sếp cất đi rồi. Vội lấy ra đưa cho Châu Tĩnh. Nhà xuất bản này chậm chạp thật. Thúc hàng mà như đòi mạng. Bụng sếp chắc được 6 tháng rồi nhỉ? Hình như hơn 6 tháng hoặc 7 tháng. Giờ cũng không nóng nữa. Sếp sắp về rồi chứ? Phó Nhạc Di chỉ dặn đừng nói với Phó Hoài Nghĩa, chứ không bảo giấu Châu Tĩnh. Chắc là nói được ha. Mấy hôm trước chị ấy gọi cho tôi. Tôi tiện hỏi chuyện chị ấy về. Chị ấy bảo gần đây hơi mệt. Bác sĩ khuyên dưỡng thai. Tạm thời chưa muốn về. Ủa, mệt sao nổi? Chị ấy ổn không? Không rõ, chị ấy bảo không sao lớn. Nghỉ vài ngày là ổn. Thế này thì chị ấy ở chỗ lạ nước lạ cái một mình. Đường xá khó đi, y tế chẳng tốt, liên lạc cũng bất tiện. Thật là lo quá. Không phải một mình, đó là nhà chồng chị ấy mà. Hoan Hoan, em còn trẻ quá, phụ nữ sinh con là chuyện lớn. Nhà chồng đáng tin, nhưng lỡ có chuyện gì bất chắc. Người ta chắc chắn lo cho con trước. Lời Châu Tĩnh làm Lâm Ngọc Giao giật mình. Không phải cậu ấy nghĩ xấu, nhưng tình hình của Phó Nhạc Di hơi đặc biệt. Chị ấy là con một của bố mẹ, nhà giàu có lắm, lại cưới chồng ở rể. Lỡ chị ấy có chuyện gì, nhà chồng ở rể chẳng phải sẽ dùng con chị ấy để chiếm hết nhà chị ấy sao? Tan làm, Lâm Ngọc Giao lên tầng 4 tìm Phó Hoài Nghĩa.
Anh Phó, tôi có chuyện muốn nói. Chuyện gì? Anh biết chị Nhạc Di bao giờ về không? Hôm nay tôi đến nhà chú lớn, hỏi thím về chuyện chị họ. Bảo vài ngày nữa sẽ về. Không sinh bên đó đâu. Ôi, 7 tháng rồi nhỉ? Hơn 7 tháng rồi. Nếu sinh non thì... Hơn 7 tháng cũng sinh được rồi. Không, tôi không nói chị Nhạc Di sẽ sinh non. Ý tôi là, lỡ đâu, bụng càng lớn, đi xa càng nguy hiểm. Đến cuối thai kỳ máy bay cũng không cho lên. Phó Hoài Nghĩa nhíu mày. Thấy đây đúng là vấn đề thật. Để tôi nói với chú lớn một tiếng. Nếu không được, để thím lớn qua đó đỡ đẻ. Chỉ mẹ con chị ấy, sao đủ nổi. Bên đó bao nhiêu họ hàng. Chỉ cần chút mánh khóe là đẩy thím đi ngay. Vẫn nên tìm cách đón về sớm. Chú lớn chỉ có mỗi chị ấy. Lỡ bên đó làm gì? Tôi không nói anh rể cậu tệ đâu. Cũng không phải chia rẽ họ. Tôi chỉ thấy y tế ở quê chắc chắn không bằng thành phố. Mấy người ở thành phố không biết. Để tôi kể chuyện ở quê nhé. Ở quê, người mất khi sinh con cũng không ít. Trước đây Dịch Vân Thạc kể, mẹ Vương Kiến Quân sinh anh ấy thì qua đời. Đúng không? Nên thành phố vẫn tốt hơn, đúng không? Có lý, Giao Giao. Cảm ơn cậu quan tâm gia đình tôi. Cậu không thấy tôi đang chia. Dễ quan hệ là tốt rồi. Không đâu, cậu phân tích đúng lắm. Phong người không thể không có. Cái anh Phan Hồng đó chẳng có tài cán gì. Chú lớn cho tiền anh ta khởi nghiệp. Lỗ sạch rồi lại xin chú thêm. Chú không cho. Anh ta cứ bám lấy. Rằng chị tôi cần anh ta. Tôi luôn nghi anh ta không thật lòng thích chị. Chỉ nhắm vào tiền nhà chị thôi. Phó Hoài Nghĩa quyết định mai lại tìm chú lớn. Bảo chú giục chị họ về nhanh. Nếu chị không về, nhân mấy ngày nghỉ này, tôi sẽ đích thân qua đón chị ấy về.